Rồi. 5 to 10 years ago, your only local options for speech practice involved classes or local tutors. Then high-speed internet came and changed everything. You can load up a website, click a few buttons, and video chat with a native speaker in the comfort of your own home. It's a brave new world. 5 to 10 years ago, your only local options for speed practice involved classes or local tutors. Khoảng từ 5 đến 10 năm trước, bạn chỉ có một cái lựa chọn duy nhất, đó là đó là học ngoại ngữ, tập nói ngoại ngữ ngay tại cái nơi bạn sống, local có nghĩa là lựa chọn ở tại cái nơi mình sống thôi, đó là lớp học hoặc là đây tutors là gọi là cái người gia sư, người kèm ở nhà, gia sư ở ngay địa phương á. Then high speed internet came and changed everything. Và sau đó thì internet tốc độ cao, high speed tốc độ cao đến và thay đổi tất cả mọi thứ. You can load up a website, click a few buttons, and video chat with native speaker in the comfort of your own home. Bạn có thể download một cái website này, nhấn một vài cái nút này và gọi video với native speaker, người bản ngữ, rất là thoải mái tại nhà. It's a brave new world. Nó là cả một cái thế giới mới. The internet's offerings change all the time. But there are a few communities that stand out and deserve mention: Verbling, LiveMocha, and Italki. The internet's offerings change all the time, but there are a few communities that stand out and deserve mention. Những cái gọi là những cái gợi ý, những cái đề nghị từ internet đó thì nó thay đổi liên tục, nhưng mà có một số cái cộng đồng mà nó stand out, là nổi bật, nổi bật and deserve mention, là xứng đáng được đề cập, ví dụ như Verbling, Live Mocha and Atarki. Verbling.com is an instant gratification machine. You tell it what language you're learning, and it pairs you up with someone who speaks your target language and wants to learn your native language. You chat for 5 minutes in one language, a bell sounds, and then you chat in the other language. It's language learning in the style of speed dating, and it's a nice way to meet and chat with real, live native speakers. You can make some friends, play a bit of language taboo, and generally have a good time. Verbling.com is an instant gratification machine. Verbling là một cái cỗ máy gọi là gratification này, giống như là nhân tạo. You tell what language you are learning. Bạn nói với nó cái ngôn ngữ mà bạn đang học, and it pairs you up with someone who speaks your target language and want to learn your native language. Cái trang web này nó sẽ kết bạn, nó sẽ gọi là bắt cặp cho bạn với một cái người mà nói cái ngôn ngữ mà bạn muốn học, và muốn học cái ngôn ngữ native của bạn. You chat for 5 minutes in one language. Bạn sẽ nói chuyện, trò chuyện trong 5 phút bằng một ngôn ngữ. And a bell sounds, and then you chat in other language. Và sau đó thì có một cái tiếng chuông và bạn sẽ lại nói chuyện ở ngôn ngữ còn lại. This language learning in style of speed dating.
Đây là một cái cách học ngôn ngữ trong cái phong cách của gọi là hẹn hò tốc độ. Dating là hẹn hò tốc độ. And it's a nice way to meet and chat with real live native speakers. Và nó là một cái cách rất là tuyệt vời, là hay ho để mà có thể gặp gỡ và trò chuyện với những cái à, người bản ngữ sống sống động và có thật. You can make some friends, play a bit of language taboo, and generally have a good time. Bạn có thể là ừm, có một số người bạn chơi cái trò chơi taboo, hoặc là trò chơi từ cấm kỵ ấy. Và sau đó thì có một khoảng thời gian rất là vui vẻ, rất là thú vị. Verbling is great because it's fast. You don't need to spend time finding language exchange partners and arranging times to chat. You get a lot of exposure to wildly varying accents, which can help you understand those accents in the future. As you might expect, the conversations don't get very deep. You generally just introduce yourselves and talk about where you live and what you do. If you really hit it off, you can exchange contact information and chat later using a video chat service like Skype.com. Verbally is great, beautiful is fast. Cái website Verbling này thì rất là tuyệt bởi vì nó rất là nhanh. You don't need to spend time finding language exchange partners and arranging times to chat. Bạn không cần phải sử dụng dành thời gian để mà tìm cái đối tác, những người bạn mà gọi là exchange là trao đổi ngôn ngữ và sắp xếp thời gian để mà nói chuyện. You get a lot of exposure to widely varying accents. Bạn có rất là nhiều những bạn được bạn có rất là nhiều cái cơ hội để mà tiếp xúc với đủ loại các cái giọng điệu. We can help you understand those accents in the future. Cái điều mà sẽ giúp cho bạn hiểu những cái giọng này trong tương lai. As you might expect, như bạn có thể trông đợi, the conversations don't get very deep. Các cái đoạn hội thoại thì nó không quá sâu. You generally just introduce yourselves and talk about where you live and what you do. Bạn chỉ cần giống như một cách là thông thường ấy, sẽ giới thiệu về bản thân bạn này, nói về cái nơi bạn sống này và cái công việc bạn làm này. If you really hit it off, you can exchange contact information and chat later using a video chat service like Skype.com. Nếu như bạn really hit it off là hợp cạ đấy. Bạn có thay đổi thông tin và sau đó là trò chuyện sau. Những cuộc gọi sau có thể sử dụng video chat service, dịch vụ chat như là Skype. Tiếp theo xin mời chị Linh. LiveMocha.com is one of many language exchange websites. Other notables are Buzu.com, MyLanguageExchange.com, and Language-exchanges.org. They resemble dating websites for language learners. You put up a profile, I'm an English-speaking tax attorney. Seeking a like-minded Russian speaker for video chatting, search through other users' profiles and try to make friends. Once you find a few interesting people, you set up video chat dates, usually via Skype, where you chat in alternate languages until you decide to stop. If you find a few dedicated language learners on LiveMocha and set up regular chat dates, you can get a lot of speaking practice. The real challenge is figuring out what to talk about once you've made your introductions. At that point, you'll either need to find mutual interests to talk about or shift into party games, e.g. YouRather.com. Would you rather always be naked or always be itchy?
Limocha.com is one of many language exchange websites. Other notable are Bushu.com, mylanguageexchange.com, and languageexchange.com. Uh, they resemble dating website for language learner. You brush up a profile. I am an English speaking dash attorney seeking a line migration speaker for VL marketing. Search how other you profile. I try to make friends. When you find a few interesting people, you search up the chat that's usually reach Skype, where you chat and original language until you decide to stop. If you find a few didactic language learner on Limoja and sets up regular classes, you can get a lot of speaking practice. The real jungle is figuring out what to talk about when you make your introduction. At the point, you either need to find mutual interest to join about a shift into game. Either you rather.com, would you rather. Dạ cô kéo lên giúp em với ạ. Onway be not or onway be itchy. Limocha.com là một trong nhiều trang web trao đổi ngôn ngữ. Các trang web khác dạng này đáng chú ý gồm có Bushu.com, mylanguageexchange.com, languageexchange.org. Chúng giống như các trang web hẹn hò dành cho người học ngoại ngữ vậy. Bạn đưa lên một hồ sơ cá nhân. Tôi là luật sư. Tôi là người nói tiếng Anh nè. Đang tìm kiếm một người nói tiếng Nga có cùng sở thích để có video chat. Dạo qua hồ sơ thông tin của những người dùng khác và cố gắng kết bạn. Khi tìm thấy một vài người thú vị, bạn đặt ngày để video chat, thường là qua Skype, nơi các bạn trò chuyện trao đổi qua lại đến khi các bạn quyết định dừng lại. Nếu tìm thấy một vài người học ngoại ngữ có quyết tâm trên Limocha và hẹn hò và trò chuyện thường xuyên, bạn có thể luyện tập được rất nhiều kỹ năng nói. Thách thức thực sự tìm ra chủ đề nói chuyện mới sau khi bạn tự giới thiệu bản thân. Khi đó bạn sẽ phải cần tìm các sở thích chung để nói về chúng, hoặc chuyển sang chơi vài trò chơi đặt câu hỏi vốn được chơi từ các bữa tiệc. Ví dụ các câu hỏi về yourather.com. Nếu phải chọn, bạn thà luôn phải cái gì vậy cô? Khỏa thân hay bị luôn ngứa ngáy này như sai dịch nó không đúng không cô? Yeah. Italki.com brings money to the table, which changes the game dramatically. It can connect you with native speakers and professional teachers who are willing to chat with you exclusively in your target language. This cuts the English out of your practice sessions and makes them much more efficient. Since these teachers get to work in the comfort of their own homes, they usually charge very little.
Teachers.com bring money to the table, which train the game dramatically. It can connect you with now speech and professional teacher who are willing to chat with you explicitly in your target language. Discuss the English out of your practice session and make them much more efficient. Send the teacher gets to work uh, in the comfort of their one home. They usually chat very little. Itaki.com bắt đầu liên quan đến các khoản phí và điều đó làm thay đổi trò chơi một cách đáng kể. Nó có thể kết nối bạn với những người bản ngữ và giáo viên chuyên nghiệp, những người sẵn sàng trò chuyện riêng với bạn bằng ngoại ngữ đích. Điều này loại tiếng Anh ra khỏi các buổi luyện tập của bạn khiến chúng trở nên hiệu quả hơn, bởi các giáo viên này có thể làm việc với sự thoải mái từ nhà riêng. Họ thường tính tiền công rất thấp. Next, please. This arrangement gives you a lot more control over your learning. Once you've tried out a few people and found a good match, most teachers offer cheap 30-minute intro sessions. You can schedule regular meetings and plan out conversation topics in advance. This arrangement gives you a lot more control over your learning. Sự sắp xếp này cho phép bạn kiểm soát được việc học tập tốt hơn. Once you try out a few people and found a good match, most teachers offer cheap 30-minute intro session. You can send to regular messaging and plan out conversation. Just is in advance. Một khi đã thử luyện với một vài người và tìm được sự thích hợp, hầu hết giáo viên cung cấp các bài học đại cương giá rẻ, kéo dài khoảng 30 phút. Bạn có thể lên lịch lại các cuộc gặp thường xuyên và lập kế hoạch cho các cuộc trò chuyện bằng ngoại ngữ từ trước. If you're aiming for efficiency, then pull out a word frequency list and discuss every word you don't know in order. This is what I do with my private English students, and it always provokes interesting, fun conversations. When we try to suss out the difference between a bar and a pub, for instance, we invariably get caught up in long discussions about German and American drinking cultures. In the end, we've managed to chatter for 5 to 10 minutes, play countless games of taboo, and definitively learn the difference among a bar, a pub, and a beer garden. Then we move on to the next word and have a totally new conversation. And discuss every word you don't know in order. This is what I do with my private English student, and it's always interesting, fun conversation when we try to search out the difference between a bar and a brush. For instance, we invariably get caught up in long discussion about ramen and American drinking culture. In the end, we managed to chatter for 5 to 10 minutes, play countless game of trouble.
and differentially learn the division among a bus and a migration. Then we move on to the next word and had a jointly at new conversation. Nếu dạ cô kéo lên giúp em. Nếu muốn nâng cao hiệu quả của các buổi tập luyện này, hãy lôi sách tần suất của bạn ra và thảo luận về tất cả những các từ bạn chưa biết theo thứ tự. Đây là những gì tôi nói với học sinh học tiếng Anh kèm riêng, và nó luôn gợi ra những cuộc trò chuyện vui vẻ thú vị. Ví dụ khi cố gắng phân biệt rạch ròi giữa a bar và a bird, chúng tôi luôn bị cuốn vào các cuộc thảo luận dài về văn hóa uống rượu của người Đức, người Mỹ. Cuối cùng chúng tôi đã luyên thuyên nói về nó 5 đến 10 phút, chơi vô số lần từ cấm kỵ, và đã hiểu ra một sự khác biệt giữa a bar, a bird và a bigation. Sau đó, chúng tôi chuyển sang từ tiếp theo và một cuộc trò chuyện hoàn toàn mới. Yeah, next please. Take notes on everything you learn. This is your chance to pick up all the slang that's missing from your textbook. If you want, you can even work with your tutor to generate example sentences for new flashcards. In the process, you'll run into new grammar and new vocabulary, all while speaking in your target language. It's a great use of time and money, and it's one of the best ways to practice speaking at home. Take note on everything you learn. This is your chance to break up on the dash mission from your textbook. If you want, you can even watch with your tutor to gain grammar example sentences from new podcasts. In the process, you will run into new grammar and new vocabulary, all while speaking in your target language. It's a waste you of time and money, and it's one of the best way to practice speaking at home. Hãy ghi chép tất cả mọi thứ bạn học. Đây là cơ hội để bạn tìm được tất cả các từ lóng không có trong sách giáo khoa của mình. Nếu muốn, bạn thậm chí có thể làm việc với gia sư của mình để tạo ra các câu ví dụ cho thẻ học mới. Trong quá trình này, bạn sẽ gặp tất cả các ngữ pháp, từ vựng mới trong khi nói chuyện bằng ngoại ngữ đích. Đó là cách sử dụng thời gian tiền bạc tuyệt vời, cùng với một cách tốt nhất để luyện nói ngay ở nhà. Dạ, em mời cô Thảo ạ. Abroad. Language holidays. Nó đang học ngoại ngữ ở nhà, bây giờ đã abroad là học nước ngoài. You can learn a language at home, but there is no substitute for travel. When you travel to a country, you learn something about the soul of a language, its people, its food, its culture, that can't be captured in books. I learned Italian in Perugia, Italy. I lived with a man from Naples, who once sat me down and explained the difference between ordinary pizza and real Neapolitan pizza. His monologue was a 10-minute rhapsody on pizza, after which he began to run out of words and simply gestured wildly while saying, come un orgasmo, it's like an orgasm. I learned some Italian that day, but that wasn't really the point. I learned about the Italian soul. You can learn a language at home. Bạn có thể học ngữ ở nhà. But there is no substitute to travel. Nhưng mà không có gì tốt bằng, phù hợp bằng cái việc du lịch. When you travel to a country, you learn something about the soul of a language. Khi mà bạn di chuyển đến một cái quốc gia thì bạn học một điều gì đó về cái linh hồn của ngôn ngữ.
It's people, it's food, it's culture that can be captured in books. À, con người, thức ăn và văn hóa của nó. Những cái điều mà không thể nắm bắt ở trên sách vở. I learned Italian in Perugia, Italy. Italy. Cái tiếng Đức là Italian là nhấn âm số 2, còn cái nước Đức á, nước Ý á, là Italy, nhấn âm số 1. I lived with a man from Naples who once sat me down and explained the difference between ordinary pizza and real Neapolitan pizza. Cái người tôi sống với một cái người đàn ông ở cái khu vực này. Cái người mà một lần đã đã kéo tôi ngồi xuống và giải thích cho tôi cái sự khác nhau giữa cái pizza gọi là pizza thông thường á, pizza phiên bản bản gốc ấy gọi là gì đây, nó gọi từ gì, pizza thường và pizza chuẩn của cái vùng này. His monologue was 10-minute rhapsody on pizza, after which he began to run out of words and simply gestured vaguely while saying, màn độc thoại của mấy monologue là đơn là 1 này, monologue là độc thoại 10 phút về cái gọi là giải thích về pizza đó. Sau đó thì bắt đầu là tuôn ra những cái từ vựng và gesture, những cái tư thế gọi là gì đây, tư thế I learned some Italian that day. Tôi đã học được một số cái từ tiếng Ý ngày hôm đó, but that wasn't really the point. Nhưng mà nó không phải là thực sự là cái điểm quan trọng. I learned about Italian soul, mà tôi học về cái linh hồn của Ý. If you want to add some structure to your language holiday, consider enrolling in classes. There are language institutes in almost every country, many of which are surprisingly affordable. The experience you get in return is invaluable. You learn 1,000 things you would never have otherwise learned. Etiquette at the Viennese Opera House, the strange workings of the national healthcare system, the taste of real Neapolitan pizza, and in the process, you fall in love with a people and a culture. If you want to add some structure in your language holiday, nếu như bạn muốn có thêm một số những cái cấu trúc câu vào trong cái kỳ nghỉ ngôn ngữ của mình, consider enrolling in classes. Thì hãy cân nhắc việc mà tham gia vào các lớp học. There are language institutes in almost every country, many of which are surprisingly affordable. Rất là nhiều những cái viện ngôn ngữ, học viện ngôn ngữ ở hầu hết mỗi quốc gia mà có rất là nhiều những cái trung tâm, những cái viện đó, trường đó thì có cái chi phí rất là đáng kể, có thể chi trả được này, giá cả phải chăng. The experience you get in return is invaluable. Những cái trải nghiệm mà bạn có được thì rất là đáng giá. You learn 1,000 things you would never have otherwise learned. Bạn học hàng ngàn những cái thứ mà bạn sẽ không thể không bao giờ biết nếu như mà không học. Adequate at the Viennese Opera House. Ví dụ như là
những cái phép tắc lịch sử tại cái nhà hát opera ở Viên. The strange workings of the national healthcare system, cái cách làm việc lạ lùng của cái hệ thống chăm sóc sức khỏe quốc the taste of real Neapolitan pizza, cái vị thật sự của cái pizza ở cái khu vực này. And in the process, và trong cái tiến trình đó, you fall in love with the people and the culture, thì bạn yêu luôn cả những con người và cái văn hóa đó. Be aware that most people speak English. So try to find the people that prefer to speak in your target language. Even if you're taking classes with an international group of students, you'll find that most students speak English in the breaks. And if you speak English natively, people will actively seek you out to practice their English skills. This makes our game of taboo much more difficult. Be aware that most people speak English. Phải ý thức được rằng là hầu hết mọi người sẽ nói tiếng Anh. So try to find people that prefer to speak in your target language. Nên là hãy tìm những cái người mà người ta thích nói cái tiếng mà bạn học ấy. Even if you're taking classes with an international group of students, thậm chí nếu như bạn đang tham gia những lớp học với các học sinh quốc tế, international group, you'll find that most students speak English in the breaks. Thì bạn sẽ thấy rằng hầu hết mọi sinh viên ấy sẽ nói tiếng Anh trong cái giờ nghỉ giải lao. And if you speak English natively, và nếu bạn nói tiếng Anh hoặc bản ngữ của mình ấy, people will actively seek you out to practice their English skills. Thì những cái người này sẽ chủ động rủ bạn để mà tìm kiếm bạn để mà thực hành cái kỹ năng tiếng Anh của họ. This makes our game of taboo much more difficult. Điều này sẽ làm cho cái game của cái từ cấm kỵ trở nên khó khăn hơn. So if you're on a language holiday in a foreign country, arrange activities that put you in contact with locals. Go on museum tours in Italian. Take cooking classes in French. Go to bars, local religious services, or community events. Create an environment in which you can speak your target language as much as possible. There's nothing wrong with speaking English with Italians. But this is your money and your time abroad. Seek out people who hate speaking English and hang out with them instead. Or just tell everyone you're Albanian and you don't speak English. No one speaks Albanian. So if you're on a language holiday in a foreign country, arrange activities that put you in contact with local. Go on museum tour in Italian. Check cooking class in French. Go to bar local religious service or community event. Reach an environment in which you can speak your target language as much as possible. Then noting one with speaking English with Italian, but this is your money, and your time abroad. Seek out people who have speaking English and hang out with them instead.
or just tell everyone you are abandoning and you don't speak English, no one speaks uh, abundant. Vì vậy, nếu đang trong kỳ thực tập ngôn ngữ ở nước ngoài, hãy sắp xếp để có thể tiếp xúc với người dân địa phương. Hãy tham gia các tour du lịch bảo tàng bằng tiếng Ý, hoặc các lớp nấu ăn bằng tiếng Pháp, đi đến đâu như quán bar, các dịch vụ tôn giáo tại địa phương, hoặc tham gia sự kiện cộng đồng. Hãy tạo ra một môi trường mà bạn có thể nói ngoại ngữ đích nhiều nhất. Không có sai khi nói tiếng Anh với người Ý, nhưng đây là tiền và thời gian của bạn ở nước ngoài. Hãy tìm những người không thích nói tiếng Anh và đi chơi với họ. Hoặc chỉ cần nói với những người bạn Albania là bạn không nói được tiếng Anh. Rất ít người nói được tiếng Albania. Yeah, next player. In between. Immersion programs. In between each immersion program. Sau đó giữa hai nơi trên các khóa học đắm mình với ngoại ngữ. Đắm mình. I'm a big fan of immersion programs, particularly those offered at Middlebury College in Vermont. You show up at a secluded university with a group of 40 to 200 people. You all sign a contract forbidding the use of English. And you speak exclusively in your target language for 7 to 8 weeks. It's language learning boot camp, and the game of taboo is the law of the land. You study in your target language, eat in your target language, and after a few weeks, you even dream in your target language. I am big fan of immersion program, particularly the offer as Middlebury College in Vermont. You show up as a university, with a group of 40 to 200 people. You all sign a contract forbidding the use of English, and you speak exclusively in your target language for 7 to 8 weeks. Each language learning podcast and the game of taboo is the law of the land. You study in your target language. Each in your target language, and after a few weeks, you even dream in your target language. Tôi là người hâm mộ các khóa học ngoại ngữ dạng đắm mình, đặc biệt các khóa học ở trường Middlebury College ở Vermont. Bạn xuất hiện bạn xuất hiện tại một trường đại học hẻo lánh với một nhóm 40 đến 200 người, tất cả cùng ký một bản hoàn toàn bằng ngoại ngữ đích trong vòng 7 đến 8 tuần. Nó giống như một trại huấn luyện quân đội dành cho những người muốn học ngoại ngữ vậy. Và trò chơi từ cấm kỵ là luật của cả trại. Học ngoại ngữ, ăn ngoại ngữ, và sau một vài tuần thậm chí bạn còn mơ bằng ngoại ngữ nữa. Yeah, next please. These programs are wonderful because everyone is working toward the same goal. As a result, you feel much less inhibited when you speak. It can be embarrassing or scary when you're the only non-native speaker in a room. This happens a lot when you're studying abroad. In an immersion program, everyone is making mistakes. So it's not that big a deal if you make some as well. You spend most of your days taking classes, chatting with friends, helping less experienced students, and learning from more experienced students. The program are wonderful because everyone is working toward
the same rule. As a research, you feel much less behind when you speak. It can be embarrassing or scary when you the only non now speak in room. This happens a lot when students enroll in an immersion program. Everyone is marking metrics, so it's not that big a deal if you merge some as well. You spend most of your day talking class, chatting with friends, having less experienced students, and learning from more experienced students. Các chương trình này thật tuyệt vời bởi tất cả cùng hướng tới một mục tiêu giống nhau. Kết quả là bạn cảm thấy ít ngại ngần hơn khi phải nói. Có thể sẽ khá xấu hổ hoặc đáng sợ khi bạn là người duy nhất không phải là người bản xứ trong một văn phòng. Điều này xảy ra thường xuyên khi bạn học tập ở nước ngoài trong một khóa đắm mình. Dạ cô kéo lên giúp em ạ. Tất cả mọi người đều bạn cũng có mắc một vài lỗi khi nói, thì đó cũng không phải là chuyện to tát. Bạn dành nhiều thời gian trên lớp, trò chuyện với bạn bè, giúp đỡ các học viên ít kinh nghiệm hơn và học hỏi từ học viên nhiều kinh nghiệm hơn. Dạ, next please. There's a slight downside to spending so much time with students. You can pick up bad habits, particularly when it comes to pronunciation. Even if you arrive with an excellent accent, you may start sounding a little American if you spend most of your time listening to American accented German. Still, there's no way to beat the amount of speaking practice you get in one of these programs. You're playing taboo constantly, and you can minimize any damage to your accent by spending time with the native speaker teachers, and by watching foreign language TV when you need a break from socializing. Downside to spending so much time with students. You can pick up bad habits, particularly when which come to pronunciation. Even if you arrive with an excellent accent, you may start sounding a little American if you spend most of your time listening to American accented grammar. Still, there's no way to be the amount of speaking practice you get in one of the program you play into constantly, and you can minimize and damage to your accent by spending time with the native speaker teacher, and by watching foreign, foreign language TV when you need a break from socializing. Có một nhược điểm nhỏ với việc dành quá nhiều thời gian cho học viên khác, bạn có thể phát triển những thói quen xấu, đặc biệt là cách phát âm. Dạ, cô kéo lên giúp em đây. Nếu đã có một giọng Đức tuyệt vời, nhưng suốt ngày nghe tiếng Đức giọng Mỹ của một người học còn lại, bạn có thể bị đổi giọng một chút. Vì vậy, thời gian luyện nói ở các khóa học này có thể rất quý giá. Bạn đang chơi trò chơi từ cấm kỵ liên tục và giảm thiểu bất kỳ tác hại nào tới ngữ điệu của mình bằng cách dành thời gian
với các giáo viên bản xứ xem TV và ngoại ngữ khi thư giãn. Dạ, em mời cô ạ. These programs can be expensive, but they offer plentiful grant-based financial aid and their results are beyond compare. If you have the opportunity to go, jump on it. You'll never forget it. These programs can be expensive, but they offer plentiful grant-based financial aid, and their results become beyond compare. Những cái chương trình này có thể là khá là mắc, nhưng mà nó đưa ra những cái khoản hỗ trợ về tài chính rất là đa dạng và chất lượng tốt chưa từng thấy. Nếu mà bạn có cơ hội để mà tham gia thì hãy nắm bắt, bạn sẽ không bao giờ quên được nó. Dạ, con chào sư Vĩnh Tâm ạ. Key points. With the advent of ubiquitous, high-speed internet connections, you can get quality speech practice anywhere. Whenever and wherever you practice, follow the golden rule of language taboo: no English allowed. By practicing in this way, you'll develop comfortable fluency with the words and grammar you know. Key points. With the advent of ubiquitous high-speed internet connections, với cái sự ra đời của internet tốc độ cao và cái này mình nghĩ rất là giống như là phổ biến á, cái lợi thế của nó. Dạ, con xin phép tắt mic của sư nhé. You can get quality speech practice anywhere. Bạn có thể là thực hành với cái tốc độ cao ở tất cả mọi nơi. Whenever and wherever you practice, bất cứ khi nào và bất cứ ở đâu khi mà bạn thực hành. Follow the golden rule of language taboo, thì hãy tuân theo cái quy tắc vàng của từ trò chơi cấm kỵ ấy. No English allowed, không có cái tiếng Anh phép, tức là tiếng Anh là tiếng mẹ đẻ đó, tức là không sử dụng tiếng mẹ đẻ. By practicing in this way, you'll develop comfortable fluency with the words and grammar you know. Bằng cách thực hành theo cách này, bạn sẽ phát triển cái sự trôi chảy thoải mái, tự nhiên với những cái từ vựng và ngữ pháp mà bạn biết. Dạ, bây giờ thì cũng Do this now. Explore your language. Cái này mai mình sẽ cùng tiếp tục mình tìm hiểu nha. Do this now, explore your language. Bây giờ mình